Bây giờ giang hồ có phải là vác kiếm vác súng mà đi chém nhau đâu. Giang hồ bây giờ là vác mồm đi chém nhau là được rồi, được chưa? Giang hồ bây giờ là 2019 rồi, bây giờ là giang hồ là 4.0 rồi, là ngu đâu mang súng đi bắn để đi chạy à. Bây giờ mình lấy mồm mình bắn bằng là được rồi. Cùng lắm thì những đường em va chạm nhau ở trên mạng xã hội này, mấy anh lớn này gọi một điện một cuộc là xong, được chưa? Mấy hôm vừa rồi có mấy cái bài báo này thấy chả biết là Nguyễn Xin hay là ai đăng hay là như thế nào, thấy mọi người cứ comment mình vào, thấy khá bảnh comment thì thấy Nguyễn Xin cũng comment lại, cũng thấy đối thoại và cũng hay nói chuyện. Khá bảnh thì là em mình ngoài Bắc rồi, còn là Nguyễn Xin thì cũng là người em ở Sài Gòn. Người em thì mình cũng chưa được gặp bao giờ. Đấy, mình cũng chưa được gặp bao giờ. Đấy, mình nói luôn là như thế. Đấy, thì mình cũng góp ý với em Nguyễn Xin và em Khá Bảnh của mình. Bởi vì là nước sông thì chắc chắn là không phạm nước giếng rồi. Cuộc sống thì mỗi người một công một việc, đúng không anh em? Bắc Nam này, Bắc Nam thì cũng là một nhà hết. Đâu cũng là người Việt Nam hết, máu đỏ da vàng hết. Đúng không anh em? Mỗi người có một cuộc sống khác nhau, cách sống khác nhau và lời nói khác nhau. Đấy, đã là thằng đàn ông, không biết là già hay trẻ, anh em đúng không anh em? Anh em chia sẻ đi, tôi sẽ nói rõ cái quan điểm. Còn nói chung là thằng đàn ông thì thằng to thằng nhỏ cũng đéo sợ thằng to, mà thằng to cũng địt sợ thằng nhỏ luôn, đúng không? Cái Khá Bảnh thì là ai thì Nguyên Xin sao nó phải sợ? Bởi vì Nguyên Xin là ai thì thằng Khá Bảnh sao nó cũng phải sợ. Đấy là điều đương nhiên, đúng không? Sợ là sợ những cái mình sai, còn những cái mình đúng thì Nguyễn Xin có đúng thì Khá Bảnh cũng đéo làm gì được. Mà Khá Bảnh có đúng thì Nguyễn Xin ngăn cản gì để làm lồn được Khá Bảnh. Đấy, nói nhanh, đúng không anh em? Câu chuyện đã là người đàn ông dám nói dám làm. Anh chết con mẹ Nguyễn Xin đi anh. Không anh em ơi, anh mới nói có chuyện gì mà đánh chết anh, tiền đâu ra mà đánh người là đi chạy đấy. Mình nói Nguyễn Xin mà sai với anh thì anh cũng không bao giờ để yên, mà anh mà sai với Nguyễn Xin thì nó dạy gì nó để yên cho anh, đúng không? Đã là anh em, đã là người Việt Nam dám nói dám làm dám chịu. Mà Nguyễn Xin thì cũng là làm rất là nhiều việc tốt, là hiệp sĩ thì chắc chắn là cũng bị bắt cướp bắt trộm cắp, cũng là người chắc chắn là làm những cái việc đấy cũng đối phó với rất là nhiều nguy hiểm, thì chắc hẳn là các bạn cũng biết, đúng không anh em? Còn em Khá thì em còn tuổi còn rất là trẻ thì có tài, người ta thích thì cũng cấm làm sao được, đúng không? Người ta thích, người ta hâm mộ thì có tranh cướp miếng cơm của ai đâu mà ghét. Hôm vừa rồi là có một cái kênh nó như thế này, tôi nói các bạn nghe này, nói phân tích rõ này. Riêng tôi không bao giờ bênh ai, tôi chỉ bênh những cái Huấn Hoàng, chỉ bênh những cái đúng thôi, còn những cái sai thì không bao giờ bênh. Đấy, ông Nguyên Xin vô hóa lịch rồi anh Huấn, ai biết, anh biết đâu được em? Anh không biết, anh em hiểu chưa? Anh không biết, là mình chỉ có vài lời mình gửi đến người em Nguyễn Xin chưa bao giờ gặp, và người em trai của mình là Khá Bảnh. Bởi vì là Khá thì mình nói luôn một câu này, nó chẳng làm gì sai. Nước sông không phạm nước giếng, nó cũng chẳng chưa bao giờ nó biết Nguyễn Xin ai luôn. Nó cũng chẳng bao giờ tranh cướp miếng cơm manh áo gì của Nguyễn Xin cả, mà cũng chưa bao giờ nó đi săn, nó đi ăn trộm cắp ở Sài Gòn để Nguyễn Xin ghét cả. Nó ở ngoài Bắc có cuộc sống, đúng không anh em? Bởi vì nó không tranh cướp miếng cơm manh áo, mà đã là một người anh. Nguyễn Xin thì chắc chắn nó hơn tuổi Khá Bảnh rồi, đúng không anh em? Nguyễn Xin thì chắc chắn là phải hơn tuổi Khá Bảnh rồi. Mà Nguyễn Xin, Khá Bảnh chả động gì đến Nguyễn Xin, thì Nguyễn Xin thì lấy cái gì ra để đi gây sự, mà đi là nói nọ nói kia với Khá Bảnh, đúng không? Mà đã là một người anh rồi thì người em nó sống như thế nào thì kệ nó đi, mà kiếm tiền thì kệ nó đi, đúng không? Nếu mà Nguyễn Xin gọi Khá Bảnh một câu là em, thì một người anh thì có quyền lồn gì mà đi can thiệp vào những cái việc làm của người em khi nó không sai, mà nhất là nó không tranh cướp miếng cơm manh áo của ai, đúng không? Theo mình nghĩ là này, nó không tranh cướp miếng cơm manh áo của ai, động vào nó làm lồn gì, đấy là ở cái xã hội, đúng không? Thì ông muốn đi gây sự, hay là ông chỉ có ông là bố đời, cha giang hồ, mẹ xã hội, hay ông muốn nổi tiếng, hay ông muốn hot face, hay ông muốn thể hiện thì ông mới đi động chuyện vô duyên vô cớ, mới đi động vào nhà người ta, mới đi động vào tên tuổi người ta chứ, đúng không? Đúng không anh em? Nếu Nguyễn Xin động như thế, có khi là cộng đồng mạng lại nghĩ là muốn hot, muốn Khá Bảnh trừ lại, đúng không anh em? Mình thấy là có một cái là cũng comment đi comment lại, Khá comment là anh cũng comment rất là lịch sự, anh Nguyễn Xin em có việc thế nọ thế kia, thì đúng không? Thì Khá và anh em lại nghĩ là cái trang báo đấy là của Nguyễn Xin đăng, đúng không? Có nói chuyện rất là lịch sự,
Nhưng mà mình thì mình cũng là anh của Nguyễn Xin thật, anh chưa bao giờ gặp thật. Nhưng mình nói một câu này, Nguyễn Xin là người có học, là hiệp sĩ đường phố. Tôi nghĩ là bạn ấy rất là có tâm, có tầm, có khi này còn có cả tiếng nữa. Nhưng mà thấy bạn chia sẻ với cái nội dung trên Facebook của Nguyễn Xin ấy, anh thấy em chia sẻ nội dung là thằng khá mấy thế nọ thế kia, anh thấy Nguyễn Xin chia sẻ cái nội dung đấy là không hợp lý. Không hợp lý em ạ. Là một người anh đi soi một người em, xong lại đi chia sẻ một cái nội dung rất là sóc óc và cái chữ nghĩa như của thằng không có học như thế thì chia sẻ những nội dung đấy là anh thấy nó cũng không hợp lý. Đấy là Nguyễn Xin ạ, anh không bênh gì các bạn cả. Nhưng em chia sẻ nội dung, em chia sẻ cái nội dung em viết như nào cũng được. Nhưng gọi là thằng viết gọi bằng khá là thằng mới viết thì nó không hay lắm đâu. Nếu mà chúng mày có bản lĩnh, thằng nào là chủ cái trang đấy, thằng nào viết cái trang đấy, thằng nào viết cái bài đấy, con mẹ chúng mày tao cho mày 10 đầu, chúng mày dám nhận đi. Đấy mới là bản lĩnh. Còn mọi người nghi ngờ cái trang đấy của Nguyễn Xin, nếu không phải của Nguyễn Xin thì là thôi, đúng không? Còn tôi nghĩ là Nguyễn Xin là người dám nói, dám làm, dám chịu. Nguyễn Xin là người quá có bản lĩnh, đúng không anh em? Nếu mà cái trang đấy là của Nguyễn Xin thì tôi tin chắc Nguyễn Xin dám nhận. Chứ thì mẹ nếu mà trang đấy của Nguyễn Xin mà không dám nhận ấy, thì Nguyễn Xin chả là cái thằng là gì, đúng không em? Chúng chỉ là thằng móm nếu mà cái trang đấy mà là của Nguyễn Xin, đúng không? Còn nếu mà không phải của Nguyễn Xin thì ngu lồn gì Nguyễn Xin nhận, anh em Nguyễn Xin nó nhận, đúng không? Còn nếu mà phải cái trang đấy của Nguyễn Xin ấy, thì Nguyễn Xin dám nhận ấy, thì chỉ là con rùa rụt đầu, đúng không? Còn nếu không phải thì Nguyễn Xin ngu đâu nó nhận cái trang đấy nào của mình, đúng không? Nó có liên quan đâu mà nhận, đúng không ạ? Cái tổ cha là cái thằng nào có cái trang ấy nó làm ảnh hưởng đến cái trang 500 anh em hay sao, đúng không anh em? Cái trang 500 anh em xã hội ấy, cái tổ cha chúng mày tự chúng mày viết mấy cái bài linh tinh, cái tổ sư chúng mày tao địt bát chân hương nhà chúng mày cào đá móc cái lồn mẹ cả họ nhà chúng mày luôn, xe tăng 5 tấn dấn cái lồn bà nội bà ngoại chúng mày luôn. Chúng mày viết mấy cái bài máu lồn, viết đúng thì không sao. Chúng mày nhờ anh em tên anh em tao, chúng mày kiếm tiền, chúng mày kiếm những đồng tiền nhơ bẩn đi nói xấu người khác, đi nói những cái không có, đúng không? Địt mẹ chúng mày gây ăn tức ở thì muôn đời lát thôi. Còn người ta làm cái gì nó không động chạm miếng cơm manh áo của mình. Như tao chơi Facebook tao kiếm tiền đấy, đúng không anh em? Nếu cái trang đấy mà là của em Nguyễn Xin mà Nguyễn Xin không dám nhận thì quá là bình thường và tầm thường. Còn nếu cái trang đấy không phải là liên quan đến Nguyễn Xin thì ngu lồn nó em nó nhận là của nó, đúng không? Đúng không anh em? Đây là điều đương nhiên. Còn ai sai ai đúng thì đéo biết. Nhưng mà tôi đã địt con mẹ luôn là cái thằng nào có cái trang đấy, tao địt thay họ nhà chúng mày luôn nếu mà chúng mày có bản lĩnh. Còn Bắc Nam là chung một nhà hết, không có dạy xã hội 219 rồi. Bây giờ giang hồ có phải là vác kiếm vác súng mà đi chém nhau đâu. Giang hồ bây giờ là vác mồm đi chém nhau là được rồi, được chưa? Giang hồ bây giờ là 219 rồi, bây giờ là giang hồ là 4.0 rồi, là ngu đâu mang súng đi bắn để đi chạy à? Bây giờ mình lấy mồm mình bắn bằng là được rồi. Cùng lắm thì những đường em va chạm nhau ở trên mạng xã hội này, mấy anh lớn lại gọi một điện một cuộc là xong, hiểu chưa? Mời nhau cho mấy cái đường khay vào lại anh em lại tình cảm ngay, đúng không anh em? Giang hồ 4.0 rồi là phải kiếm tiền. Thằng nào khôn ngoan mà kiếm được tiền ở trên cộng đồng mạng, kiếm được tiền ở xã hội này mới là giang hồ, đúng không? Còn giang hồ bây giờ đi chửi nhau làm cái gì, đúng không? Em Khá mà lên Facebook nói em Nguyễn Xin thì cũng chẳng được cái gì. Mà em Nguyễn Xin có đi đôi co với em Khá thì cũng chẳng được cái gì. Bất lợi cho cả hai. Xong người ta lại nghĩ là hai anh em đi đấu khẩu với nhau để được nổi tiếng, đúng không? Tội gì phải thế. Thay vì đi đấu khẩu, Khá là cũng ít tuổi mà Nguyễn Xin em cũng ít tuổi, đúng không? Thay vì đấu khẩu là lo kiếm tiền đi, kiếm chuyện với nhau làm gì. Bây giờ giang hồ là bây giờ 4.0 rồi, là phải kiếm tiền được ở trên mạng, kiếm thật nhiều tiền, phải nhiều tiền mới đẳng cấp. Chứ còn mà bây giờ đầu gấu đến mấy thì cũng gặp thợ săn thì nó cũng lấy mật, đúng không? Giang hồ bây giờ có phải là xăm trổ mới làm được làm giang hồ, anh chị là có phải xăm trổ mới được làm hổ báo đâu. Xã hội bây giờ nó khác rồi, nó thay đổi rồi. Không có ai ngu mà chống rời cả, đúng không? Không có ai ngu. Càng các anh, càng các chú càng chuẩn. Riêng các anh với các chú bây giờ càng chuẩn. Không bao giờ các anh các chú đi bênh những cái sai cả. Không có anh nào, chú nào đi bênh những cái sai. Đúng thì bắt buộc các anh các chú phải bênh rồi. Còn riêng động đến miếng cơm manh áo của nhau thì bắt buộc là phải ra trận rồi, đúng không anh em? Ví dụ như Khá mà động vào miếng cơm của Nguyễn Xin thì nó cũng không bao giờ để yên. Khá mà vào Sài Gòn mà đi cướp trộm giật riết cả địa bàn của Nguyễn Xin là bắt luôn, còn gì ăn đòn luôn, hự một cái là xuống luôn, hiểu chưa?
Còn Nguyên Xin mà ra Bắc mà kia mà cho vay nặng nai mà hay là đi Phú Thọ hay là về Bắc Ninh mà đi bảo quê karaoke thì khá nó thịt luôn. Đấy là điều đương nhiên. Đấy là động đến miếng cơm manh áo của nhau. Tự nhiên đi động mà miếng cơm manh áo của nhau khó lắm. Có là bố đời thì cũng có ngày ra được. Đi đêm nắm cũng có ngày gặp ma, đúng không anh em? Động vào miếng cơm manh áo của nhau, chưa có cơ hội thì chưa làm gì được nhau. Còn riêng mà có cơ hội thì không bao giờ bỏ qua, đúng không anh em? Có theo mình nghĩ, còn ai đúng ai sai thì kệ đi. Sai là sai cái thằng cụ là cái thằng nào mà viết cái bài báo ấy, thằng nào xui viết cái bài báo ấy. Tao địt thay họ những cái thằng nào mà xui viết cái bài báo đây. Người ta địt Bát Chân Hương là những cái thằng nào mà liên quan đến cái trang báo đây. Những thằng nào chủ trang báo đấy, những đứa nào làm ở trong cái trang báo đây. Báo cái địt mẹ mày, cái báo La Cải đã mượn danh của 500 anh em xã hội thì chúng mày viết tốt đi. Đã là mày lấy tên là 500 anh em xã hội. Như thế nào là 500 anh em xã hội? 500 anh em xã hội là phải sống để bụng, chết mang theo. Đã là 500 anh em xã hội nói được, làm được. Sống vinh, tao phải chết vinh, không bao giờ phải sống nhục. Mày lấy cái tên 500 anh em xã hội đấy, cái địt bà nội bà ngoại chúng mày kiếm đồng tiền nhơ bẩn. Chúng mày bôi nhọ anh em tao, chúng mày chia rẽ tình cảm à? Địt mẹ chúng mày. Bố mày địt mẹ chúng mày luôn đấy, chứ không phải nói nhanh đấy. Rồi còn nói chung này, còn những thằng nào viết báo ấy, những cái trang khác và chia sẻ những cái nội dung mà địt mẹ liên quan đến anh em tao ấy, chia sẻ những cái đúng đến anh em tao đéo làm gì được chúng mày. Còn chia sẻ những cái sai ấy, địt con mẹ chúng mày, những cái thằng tòa soạn đấy, những cái thằng mà viết báo với những cái thằng mà biên tập đấy, đi ra đường cẩn thận vào, địt mẹ chúng mày. Mấy cái thằng chia sẻ những cái nội dung này, sống nó phải tích đức cho con cháu. Đã mượn danh để tên là 500 anh em xã hội ấy thì chúng mày phải viết xã hội. Cái gì phản ánh những cái đúng, phản ánh những cái sai. Những cái gì đúng thì chúng mày hãng viết. Tao viết chơi ke chơi kẹo thì mày viết tao chơi ke chơi kẹo tao còn tin chứ. Tao có chơi ke chơi kẹo, nếu là mày viết tao là không chơi gái thì đéo ai tin luôn. Mày viết tao là chơi ke chơi kẹo thì có, thỉnh thoảng nó vẫn chơi, đấy là điều đương nhiên, đúng không? Nhưng mà thôi, nói ít hiểu nhiều, mà nói nhiều là hiểu đéo hết. Cũng mong là em Nguyên Xin là thôi, mà em Khá thì cũng thôi. Bởi vì là bây giờ Khá với Xin mà đấu nhau thì cũng chả được cái gì cả, đúng không anh em? Người giữa hưởng lợi, đúng không? Người giữa hưởng lợi, đúng không anh em? Bây giờ thì theo mình nghĩ thì em Khá nó chẳng bao giờ lên Facebook nói lại đâu. Bởi vì nên nói lại thì bây giờ nói lại chả được cái gì. Mà tự nhiên là đưa hết cái fan hâm mộ của Khá dành cho Xin. Mà bây giờ Xin mà nên chửi Khá thì khác gì là đưa hết cái người fan hâm mộ của Khá dành cho Xin, đúng không anh em? Sao là cái quan trọng là không phải như thế. Cái quan trọng thì là tất cả anh em xã hội lại nghĩ là hai thằng PR cho nhau thì thành dở hơi. Tốt nhất là Khá không nói gì. Khá, em trai của anh không nói gì. Không nói gì mới là cao, mình làm thôi em ạ. Thay vì mình nói, mình làm. Khá, không nên nói nha. Tuyệt đối Khá không nên nói lại Nguyên Xin. Bởi vì em đúng thì tất cả các fan hâm mộ của em, người ta biết với em chả hại ai. Thì có nói xấu cũng đéo bao giờ nói được. Người hại đéo bao giờ sợ, trời hại mới sợ, đúng không anh em? Người hại đéo bao giờ sợ, trời hại mới sợ. Còn em Nguyên Xin ạ, bởi vì là em cũng không phải là em có cái trang đấy, đúng không? Thì ai làm gì được em, cũng chẳng ai dám chửi em luôn, chẳng ai nói sai cả. Còn trừ trường hợp cái trang đấy mà là của em, mà em viết như thế em không dám nhận, đấy mới là em sai, đúng không? Đúng không? Nếu mà như thế thì khác gì, nếu mà trang đấy là của em mà em liên quan mà em không dám nhận thì khác gì em là con rùa rụt đầu đâu, đúng không? Là người đàn ông Nguyễn Xin thì chắc chắn là người thừa bản lĩnh rồi, chả có cái chuyện gì mà cái trang đấy nêu cả Nguyễn Xin. Em Khá, anh tin là cái trang đấy không phải của Nguyễn Xin đâu. Nếu mà của Nguyễn Xin mà Nguyễn Xin làm gì mà có chuyện không dám nhận, đấy là điều đương nhiên. Dám nói dám làm dám chịu. Sai thì phải sửa. Nếu mà đi chơi đàn bà chửa là phải để nó đẻ, mà con đàn bà nó đẻ là mình phải nuôi. Đấy là thằng đàn ông người dám nói dám làm dám chịu. Đi ra đường là phải ngẩng cao đầu, đúng không anh em? Không bênh gì Khá mà cũng không bênh gì Xin cả. Đấy là một câu chuyện tâm sự để tránh cái tình trạng anh em cãi nhau ở trên mạng. Xong rồi nhiều người, Xin thì cũng có học, Khá thì cũng ok. Đâm ra là thôi cãi nhau làm gì trên đấy. Cái gì không phải thôi. Nhưng mà anh chỉ buồn mỗi là Xin có chia sẻ một cái bài của anh với Khá mới là riêng Khá. Thì em có nói câu thằng viết, em nói câu đấy, mỗi câu đấy là anh không vui thôi. Bởi vì là mình nói cái câu đấy người ta nhìn vào nó mất thay đi. Bây giờ mình đã là anh rồi, Xin đã là anh của Khá rồi, thì cũng không thể nào một người anh mà đi nói những câu đấy với người em. Nó chỉ đáng là em thôi, cũng không nên nói như thế, người ta nghĩ nó phải quá sai, đúng không?
Đấy là anh mỗi cái câu nói em nói sai đấy, anh chỉ chỉnh đốn mỗi câu đấy thôi. Còn cái vấn đề mà em sai hay không, Khá Bảnh nó có sai hay không, nó có như những cái gì bài báo viết hay không ấy, thì để cho xã hội đi, cũng chẳng liên quan. Còn Khá ấy, nó nghĩ là cái kênh đấy của em thì nó mới gọi cho em, nó mới nói chuyện thôi, để nó bảo em tôi xóa đi, đúng không? Nhưng mà không phải thôi. Còn tôi tin là cái kênh đấy thì chắc chắn là của ai ấy, của ai thì người đó biết, đúng không? Của thằng nào đứng sau cái trang này là của thằng đấy biết.